sự cần đê nhà như nhau phải mưa ra khỏi chỉ sò bao con này ơi nó anh này đó tàu khẩu nặng hơn mẹ chỉ sò chiên con nữa ta ta nãy ơi ơi chỉ sò bao là phải bàn đầu sai rồi càng mẹ con nữa nãy ơi nó chỉ sò bạc bénไปปานเราสายแกกินดีกว่าเนื้อตาตานายเองôi một cái đê nhà là như ơi nó chỉ sò bạc bénเป็ดcon chào đi đứa ta khẽ con นื้อตาเอ้ยนายเอ้ยchỉ sò bạc là ไปปันใส่จักแดดปิ่นในconเนื้อตาตานายเอ้ยchỉ sò bạc bénไปเปียใส่กำไหมเห็ดหมูconเนื้อนายเอ้ยcáiนาchỉ sò bạcแป้งไปปูโกยน้อน้อยนาตางยอดกุมconเนื้อตากลานายเองchỉ sò bạcแป้งเอาไปตุ่มเจอเป็นเคยไหลป่าล้อนายเอ้ยน้อมาไหลไปลาไปแล้วรอปั่นพวกน้องหาแบ่งงินบางมันเด้ตากลานายเองchỉ sò bạcแป้งไปต่างใจแม่เอ็มเหินกาวconเนื้อนายเอ้ยน้ออันใครรอสอไรแล้วที่สอตูชีมังนานายเอ้สอมีที่สอจูเจิงมาล้อนายที่สอเตนามอนแคบบอกกายนายแป้งก่อนตากลานายจันดังเองที่สอเตนามอนได้บอกเป็นนังนายแป้งก่อนสอเตฝ่ารถน้อยไรเบอร์แกนแตงมะนาตาลาเอ้ยนายที่สอเตจงฝากกลางหน่อยช่วยเงินตาลาก่อนหักเอ้ยน้อส่งขอสั่งมังใส่มีหุ่นหกคุ้มบาสีมังเนตาหักลานายเองสอไหลแล้วที่สอจู còn năng ở hàng นายเอ็มเลยสอมีที่สอจูเจิงมาเน่ที่สอเต็มมีตำห้าหนังนายเป็นคนไปนาที่สอติปานมอนอ่อนหนังตาลาแกงนายเป็นคนตากลานายเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนดาวแล้วก่อนนายสอไหลแล้วที่สอตีก่อนสอมีที่สอจูมาเน่ที่สอแต่เจอฟันฟักฟันแต่งนางตาลาแกงนายเองโดใครนาที่สอแต่เจอฟันแช่งเข่าปูก่อนตากลานายเองที่สอแต่เจอข่าวตานคอมเมื่อปูหน้าซ้ายหนอนายเอ้ยนอที่สอแต่เจอข่าวตานได้เมื่อปูหน้าลงแล้วเด้ตากลานายจันหลังเองใจบาตาลาหักแต่ล้อสุ่มเข่าลูเฮาที่จันเกิดสุ่มเล่าเมืองเอ๋นี่นายเอ้ยแค่นามานายแป้งหักล้อสุ่มเข่าลูเฮาก็ที่จันเกิดสุ่มแค่เมืองไปแต่รอตาลานายเองมานายแป้งหักล้อสุ่มเข่าลูเฮารถที่จันเกิดสุ่มใบเมืองมวยบาชิมาเน่นายเอ้ยโน
ăn khai lo sò này chỉ sò chu chỉ mà nay sò mi chỉ sò chu dương mà nè chỉ sò tiếng có lâm nặng ta là cái nay em còn cái na chỉ sò té cắm có màu nặng ta là cái nay em mày ta là na chỉ cho té hầu ngân hàng ngân hàng nặng nai pen còn cái nào ăn phụ còn còi lo sò lại chỉ sò chu xì mà nai sò mi chỉ sò chu dương mà nè chỉ sò té sừ lòng giặt nặng nai pen còn cái nào ta là nai em chỉ sò té sừ lòng rồi nặng nai pen còn cái nào chỉ sò té sừ muốn nói mi xịp sòng so nặng nai pen mà nè cái nào chỉ sò té ngư nó có lâm còn tạc là nai sò té cắm có màu con sò té hầu ngân hàng ngân hàng nặng ta là cái nai em đó cái nào anh bà ngư nó có lắm ta là hạt đào lo chứ là lụt pen mà đơn ta xa đó để ta hạt là nai bà cắm có màu ta là hạt đào đó chứ là mới được ta tuổi mà đó nai ơi cái nào chứ hạt lúa hao hạt phải ôm sớm mương xàm mương nắng táo nắng nọ ta là ơi nai lúa hao hạt phải ôm mùi là năng phun táo hạ hơn mà nè ta là cái này em ơi nó sò này lo chỉ sò chu chỉ mà nay sò mi chỉ sò chu dương mà nè chỉ sò té mù biết có dân kinh phép năng ta là quan ta hạt là nay chỉ sò té mù quần đẹp kín ham nặng nai pen còn chỉ sò té mẹ cái làm bếp cũng hơn là nó nai ơi nó sự kén đế là chỉ sò té mẹ cái cả mất cũng hơn ta hay lo nè ta là nai em bà ta là hạt đó mẹ cái làm có tí về lại xây tế nai ơi cái nào mà nay pen hạt đó mẹ cái cả tí xây lại tụ tế tí bằng chữ hạt bà hơn nữa mà nè ta là nai ấy chỉ đây bằng chữ hạt ảo kén lo hơn từ mà nè chỉ đây bằng chữ hạt bà nà mình lại hơn mà đó ta là ơi nai sò này leo tí sò tu chỉ mà nay sò mi tí sò tu đường mà nó tí sò té tuổi lại một tắc kẹn nằm nai pen mà nè cái nào tí sò té tuổi lại lẹn tắc khẩu nằm nai pen mà nè ta hạt là nai chỉ sò té tiền đầu nói mi hùng đầu nó nặng nai pen còn nai ơi nó chỉ sò té càn bốn nói mi hùng đầu cam còn chỉ sò té tin chun hỏi hè thì mà nè ta là nai sừng trái chỉ sò té kia té cùng năng ta là mang nè chỉ xèo sò té thùng lưng thùng là sâu phai con ta là ơi nai hạt hẹn ơi em ơi hạt thành đàn ơi mẹ
thảo chôm trái trường em ơi bác khái đảo đây em chàng anh này em nơ nhà anh nản nơ em thảo mà chứ sống làm nữa đây hoa chẳng có gì chứ mà nít chắc quần đi em thọ hả nó sao xương rồi rồi mà nó em thọ sai xương nó rồi rồi nè năn năn rồi